Mình quen vợ mình từ
Cách đây là 3 năm đầu mình đi Đài Loan về thì mình có nhắn tin, nhưng mà kỷ niệm thì không có nhiều vì mỗi đứa nhắn tin với nhau thì hai đứa mình nhắn tin với nhau được thì một năm thì chắc chỉ vài lần thôi, nhưng mà từ đợt mình về thì đấy là lần đầu tiên gặp nhau và cũng là lần đầu tiên là chấp nhận lời yêu luôn. Để bắt đầu một tình yêu này thì đã là một khó khăn rồi. Vợ của mình thì là một người rất là chịu khó và ngoan hiền, tới thời điểm này vẫn là cực kỳ ngoan hiền. Em sẽ cố gắng hết sức có thể, hết sức mình để có giữ gìn hạnh phúc của gia đình. Chứ để mà khẳng định 100% thì điều đó là rất khó. Cái em có thể khẳng định được là sự cố gắng của em đối với gia đình nhỏ sắp tới là em sẽ cố gắng hết sức, gần như là hết sức 100% và có thể hơn. Hôm nay là ngày cưới của hai con, mẹ cũng chúc hai con là được hạnh phúc. Hai con đã về chung một nhà thì bảo ban nhau làm ăn để được hai bên gia đình được yên tâm. Với mẹ, con luôn luôn là một người con hiếu thảo, biết nghe lời cha mẹ. Mẹ cũng mong con là mãi mãi được giữ gìn được cái nét để bố mẹ được yên lòng. Còn riêng con thì khi vợ con đã về chung một nhà thì mẹ mong con là đối xử với vợ con thật tốt. Đấy. Còn với mẹ thì con dâu cũng như một người con gái trong gia đình. Đấy, mẹ coi con dâu với con gái là như nhau, cho nên mẹ mong con là thương yêu vợ, bảo ban vợ. Mẹ chúc hai con được hạnh phúc. I promise that I've tried my hardest to let go of this, but every time I think about a world without you in it, my life becomes a darker shade of gray. Hey, hey, and all I wanna do is make you smile. When darkness still ensues, I wanna be alive. Whatever we go through, I'll make it worth your while. 'Cause every minute, every hour, every day, I wanna make you smile. Stand and keep on staring while I tell you that you're all I need. And even though I know you know that I'm a fighting breed, I'm gonna I'm showing you exactly what I mean. 'Cause all I wanna do is make you smile. When darkness still ensues, I wanna be alive. Whatever we go through, I'll make it worth your while. 'Cause every nhận.
qua đại dương, vượt qua cả những ngang mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ.